Mình xin chào các bạn ha. Mình tên là Nguyễn Thanh Bình. Thì hôm nay á, là nói chung là trong thời gian chờ cái form, nói chung là cái form đáy của con này. Thì trong thời gian chờ á, thì mình có hai món hàng mới về. Có hai món hàng mới về. Sẵn mình đây, hai cái hộp mới về rồi mà, hai hộp mới về. Như mình nhớ rồi, mình mua của cái ống lợn tiết kiệm, mua 2 bét thì được giảm giá. Mình mua hai cái này về, Aco bạc, Aco silver. Aco silver thì đa số hiện giờ mình chuyển qua con này hết các bạn, hoặc là một số thì mình có sử dụng V3, Cherry Strawberry V3. Một số bạn giới thiệu mình sử dụng cũng ngon, mình cũng lắp ráp cho vài bạn á, thì mình cũng thấy rất là ngon. Thì bây giờ mình giải quyết từng cái trước. Thì bây giờ mình hộp thì do là mình giao nhanh, mình chọn là giao nhanh đó các bạn, nên là mình chọn hình thức là giao nhanh, nên là nó không có kia ha các bạn ha. Mình chọn hình thức là giao nhanh nên nó không có cái mình chọn hình thức giao nhanh nên nó không có cái đóng gói hay cái dạng hộp. Thì bây giờ mình sẽ mở cho bạn xem khui hộp ở đây cho bạn xem đó. Thì cái Aco nó vậy đó, các bạn mở ra đó, Aco nó vậy nè bạn. Mình không có quảng cáo cho hàng Aco, mình xài cái gì ngon thì mình xài. Nhưng mà mình xài hàng này đúng là sau khi cách đây chừng tuần rồi bạn, hơn tuần mình xài xong thì không có chê chỗ nào nữa. Nói chung là dân game thì chắc không chê chỗ nào. Rồi bây giờ mới nhấn vô thì cảm thấy rất là sượng nha các bạn. Nói chung là sượng nhẹ, mới ken xà beng luôn nè. Cũng có con không sượng nha, có nghĩa là rất là tốt đó các bạn. Có con sượng nhẹ và có con không sượng. Chân cẳng Aco thì khỏi chê các bạn ha. Các bạn thấy mới ken xà beng nè đó, 3 chân. Housing rất là chắc chắn. Để các bạn coi. Bạn nhìn đó, rất là chắc chắn. Chân nó dày giống các bạn. Thứ hai mình thích nhất là cái nó dư, không có cấn cây cáp đó, nên là bây giờ mình chuyển qua hết luôn. 2 bét điện như vậy hết nha các bạn ha. Để mình sẽ khui cái bét thứ hai cho các bạn xem. Để nhiều khi các bạn nói chứ anh quảng cáo cho Aco thì chết. Mình cái thứ hai cũng bị chèn. Mình đặt trên Shopee với các bạn các bạn thấy không? Thay hết cho bàn phím ở 145. Thì nói chung là nó dư chân nên mình không có lo lắm cái vụ cấn cây cáp. Cái stem này chắc cái độ dài này chắc cỡ 14, theo như quảng cáo của nhà sản xuất là 14/1 theo quảng cáo nhà sản xuất là 14/1, nên là cái chuyện mà cái chân tem này không bị cấn. Các bạn nhìn nó không có bị cấn đó, nó dư ra khoảng, các bạn thấy không? Nó dư ra khoảng nè đó, nó dư ra khoảng nè đó, như vậy là nó chắc chắn nó không cấn cây cáp rồi đó, các bạn thấy không? Dư ra khoảng nè đó. Rồi nên nó không cấn cây cáp. Bây giờ mình lúp thử một hàng đi nha các bạn. Mình lúp thử. Mình thích mua mấy con Aco là gì các bạn biết không? Nó có sẵn cái đồ cho mình gắn lúp luôn nè. Thích cái chỗ này đó. Mình lúp thử 5 con đi. Đổ rồi.
thì chúng ta để dầu nhiều quá. Dầu máy may nha các bạn, dầu máy may, dầu máy may cộng với lại cái mở ra của cái bàn phím. Để thử hàng như các bạn ha, hàng cái này mình cũng mở ra cho các bạn hoài chứ. Cái hộp này nè các bạn có thể gắn đây, các bạn test cũng được nha. Mình thì mấy khi mình test mình gắn trực tiếp lên bàn phím thôi không à. Làm 5 con nha các bạn, coi thử coi 5 con có như nhau không. Các bạn cứ vui khi mà mở nó khó nha các bạn. Chứ mở mà nó dễ quá thì nó sẽ. Rồi chúng ta thử có gì đặc biệt không. Rồi khi mà các bạn tra dầu á, do những con này nó không có giống như những con keyboard, nên là các bạn đừng có tra dầu vô những lá đồng này, thì cái mức tiếp xúc của nó sẽ không còn nhạy nữa. Các bạn nên lắc lò xo thôi, tùy. Có bạn thì bạn lắc lò xo, có bạn thì không lắc lò xo. Cái này mình cũng tùy người rồi các bạn, mình không có nói được. Thì thường là người ta sẽ gắn ngược lên trên này nè, rồi người ta sẽ để lò xo lên đây nên nó không mất. Rồi sau đó người ta tra vô cái này thôi. Có lớp nhẹ các bạn, có lớp lò xo nhẹ, hãng có lớp lò xo nhẹ các bạn nhìn bóng nè, nhưng mà không lớp stem, không lớp housing. Không sao, không lớp thì bây giờ mình lớp. Không lớp thì bây giờ mình lớp hết các bạn ha, sao cả. Lớp mỏng hay lớp dày gì tùy các bạn nhé, mình thì tùy người, tùy tính lên. Nhiều quá thì nó chảy lên cái đế, ít thôi. Rồi vậy xong. Các bạn có thích thì các bạn lắc lò xo nhé, mình thì mình không thích lắc lò xo đâu. Rồi giờ cái dắt chéo này sẽ đi xuống cái chỗ này nè. Đó các bạn, cái dắt xéo để nó đi xuống, các bạn thấy nó có cái dắt xéo nè, để nó đi xuống, nó đánh vô la đồng á, nó bỏ vô đó là nó chạy lên trên nè. Rồi chúng ta ráp lại vậy các bạn được một con. Các bạn để trên nó ráp cũng được, để đây ráp cũng được, mình muốn ráp để quay cho các bạn xem thôi. Cái này các bạn nhìn thì các bạn nhớ rồi, các bạn để ý nó có cái lỗ lên đèn nha các bạn. Rồi các bạn cứ canh ngay là được. Mình tưởng cái gì miếng bụi. Hết hồn. Rồi các bạn chạy tới chạy luôn chút xíu để nó lên, nó bôi trơn. Âm thanh nghe rất là hay nha các bạn. Rồi dầu lên đây nè các bạn. Vậy là các bạn xong con. Kỹ thì các bạn lấy khăn các bạn lau lại chập. Trước khi mình vô khi mà mình có nhiều bạn thì để thẳng lên đây nè, các bạn quét trên này nè, rồi các bạn nhấp rồi các bạn lấy đồ các bạn lau. Nhiều bạn lúc gọi là lúc nhẹ, lúc không tháo á, các bạn sẽ đưa vào đây. Các bạn làm như nè. Có một số bạn chúng ta sẽ lúc không tháo là chúng ta sẽ lúc như vậy, người ta gọi là lúc mỏng á. Các bạn sẽ thấy là lúc mỏng, gọi là lúc mỏng á. Các bạn sẽ quét vô đây nè, đó, rồi các bạn đó người ta gọi là lớp mỏng đó các bạn khỏi tháo ra,
các bạn đánh đó, bắt đầu nó chạy chút là nó hết sượng à. Thì cái này bạn sẽ không cần lắc lò xo ha. Rồi sau đó bạn sẽ lấy cái miếng khăn giấy, các bạn sẽ lau cái viền này, thì cái dầu á nó đã chạy xuống, nó tiếp xúc với cái phần kia rồi các bạn. Như vậy gọi là lớp nhẹ, chỉ lớp trên tem và lớp nhẹ thôi, này là lớp nhẹ thôi. Các bạn lau kỹ một chút là được. Mình làm chừng chục con là mình sẽ lau đó các bạn ha. Đây là con thứ hai đó, làm tùy các bạn, lớp mỏng hay lớp dày là quyền các bạn. Nhưng khi các bạn nhớ là nếu chúng ta mà đã lớp mỏng là các bạn sẽ cho tỷ lệ là 80% 105 và 20% 205. Nếu các bạn lớp dày thì các bạn để khoảng 50-50. Thì cái này cũng tùy người, nói chung là bí quyết của từng người. Các bạn lớp thôi. Mình thì mình theo ý mình thôi, cái đó là mình theo ý mình bằng kinh nghiệm mình xài thôi, chứ còn tùy người. Có người ta thích 50 105, 50 205 đó là 50 105, 50 205. Còn có người thì người ta thích cả hai, người ta thích 37 hoặc là người ta thích 46, có người thì thích 19. Có nghĩa là đa số là 205 là chính. Nhưng mà 205 nhiều nó các bạn bấm thấy nó sượng nó chật làm sao á. Để này cái đó là tùy người, với cũng kinh nghiệm của từng người nữa bạn. Với lại cái mục đích của họ. Thường là người chơi game á, thì ấn nó không nhiều, nhưng mà phải mạnh, phải trơn, phải mạnh. Thích nhanh, phải thích chậm. Chúng ta lúp xong chúng ta lau kỹ thì tùy ha. Đó, đây là một cái kỹ thuật lúp. Có người ta hay lúp vậy bạn, lúp mỏng lúp không tháo, làm biến không tháo, nhanh gọn, đỡ mất thời gian. Các bạn an tâm ha, đừng có lo cái vụ mà nó bị đèn, nó không dưới, không có đâu. Trừ khi mình đổ luôn cả dầu vô trong đó thôi, mình nhấn thì mình mới sợ chạm chiếc rồi này nọ. Có nhiều bạn đổ luôn dầu vô trong này thì các bạn sẽ thấy một cái hiện tượng, đó là đèn nó sáng lên hoài, các bạn không cần bấm đèn, không cần bấm test, đèn cũng sáng lên hoài và nó bị chạm phím á. Do là các bạn đổ dầu luôn, đổ dầu lên lưng lửng á. Nhiều bạn kỹ quá mức, không cần vậy đâu, nó chỉ cần sơ thôi các bạn là nó đã tốt rồi. Tại vì có nhiều bạn là không lúp, bỏ vô là sử dụng luôn á, thì nó cũng đã hoàn hảo rồi. Mình kỹ mình lúp thôi, mình kỹ hay mình lúp thôi. Chứ còn thường thì nhà sản xuất khi mà sản xuất thì họ tính ngay từ đầu rồi, chứ không thì họ lúp luôn. Cái này thì có lúp cái này thì có lúp là so. Lúp mỏng nè, mình làm chục con mỏng. Những con này thì mình cho vô, mình dự tính nha các bạn, hy vọng là về kịp rồi mình sẽ cho vô Nettime 75. Cái đó là dự tính thôi, còn đến lúc cụ thể tính sao.
Các bạn nhớ lau chân kỹ nha. Tại vì khi các bạn mà lau chân không kỹ á, khi các bạn gắn cái cây cáp vô á, nó cái cây cáp của các bạn dễ trượt ra đó. Làm xong rồi mình lau một lần các bạn. Rồi, đây là kỹ thuật lúp mỏng mà người bán thường hay lúp để mà người bán người ta giao cho mình cho nhanh, chứ mà kêu mà người ta lúp từng con á, mà người ta dạng là lúp kỹ á, thì người ta sẽ mất thời gian. Còn mình sẽ thử là một dàn lúp kỹ sơ trước khi mình kết thúc nói chuyện cái vấn đề này ha các bạn ha. Coi con mở con thứ hai, coi cái chất lượng con thứ hai nó có giống chất lượng con thứ nhất không, nó có đồng bộ không. Tất cả đều là số lớn. Mình thích nhất là cái stem con này. Nói gì nói, mình thích nhất stem của con này, không có chê đâu được hết các bạn. Đây các bạn coi chân của nó, bạn nhìn thấy không? Chân của nó nè, rất là to, rất là dài. Thì ở đây để mình coi coi nhiều, các bạn đợi mình chút nha, thử coi nhà sản xuất có lừa mình không ha các bạn ha. Các bạn đợi mình xíu xem coi nhà sản xuất có lừa mình không ha. Rồi coi nhà sản xuất có lừa không. Xui vậy, hết pin luôn hả? Dạ. Hết pin luôn rồi. Rồi hết pin thì mình muốn cho các bạn coi con số để các bạn để thử mình còn có pin nào không mình thay luôn ha các bạn ha. Đây, sẵn mình thay pin mình cho các bạn xem luôn. Đó, pin nó gắn vậy nữa các bạn. Rồi, nó vậy ha. Sẵn cái thước thay pin, sẵn thay pin này cho các bạn xem luôn. Đó, bình thường pin nó như vậy. Rồi, mình muốn thay pin của cái thước thì mình chỉ cần lấy nó ra. Xong, sẵn có cái thước thay pin thì có thay luôn. Chắc còn pin. Còn các bạn, còn đựng cục không biết nó còn không, hy vọng nó còn pin, không thì mai mình sẽ mua. Rồi còn pin, tại vì mình biết là có nhiều bạn á cũng thích cái con này giống mình lắm, thích cái con Aquabat nữa. Thì cái hiệu quả nó mình thấy rồi đúng không các bạn ha. Bây giờ mình sẽ coi thử coi cái đây các bạn coi, đo có đúng 14 cm không các bạn ha. 14 mm không ha. Hay quá các bạn, chuẩn luôn các bạn. Nhưng mà 14,1 như nhà sản xuất nói 14,1 thì nó lên tới 14,2 các bạn chứ không phải 14,1. Mình giả dụ như mình cho đo đoạn trong luôn, rồi đo đoạn ngoài luôn nè.
Đó, giữ tem lại luôn nè, là 1425 nha các bạn, 1424 1425 nha. Ép tối đa là 1424 nè, các bạn xem nè, 1424 nè. Nhà sản xuất nói là 141 mà không phải các bạn ha, nó dài hơn. Không sao, càng dài càng tốt. Cái chân nó dài thì hành trình nó đi ngắn, đúng không các bạn? Rồi tắt nha các bạn ha. Rồi xong. Thì đó. Rồi vậy thì chúng ta sẽ như thế nào gọi là lắc lò xo, đúng không các bạn ha? Nhiều bạn nói như thế nào là lắc lò xo. Lắc lò xo là như thế này nè, người ta bỏ cái lò xo vào trong một cái bịch rồi người ta đổ dầu vô. Mình không có bịch thì các bạn có thể làm như thế này, các bạn chấm vô dầu rồi các bạn bỏ vô bịch, các bạn lắc nha. Mình thì mình không thích, mình nói chung là mình cảm thấy nó dơ dơ, nhưng mà lò xo nó vô nó dơ, mà nhiều bạn lại thích. Thôi mỗi người một ý nha. Mình không có nói đúng với sai đây, mỗi người một ý. Thích, bạn nào thích thì bạn đã dùng, mình thì mình không thích, vậy thôi. Đó, rồi xong. Rồi bây giờ cái chân tem thì các bạn hỏi sao không quét lên chân tem, đúng không? Không quét lên chân này mà lại quét lên cái này, thì các bạn quét lên nào cũng được hết trơn á, bởi vì hồi chạy nó cũng ai sát vô mà. Nhưng mà thường người ta quét lên cái này nè, mình nói các bạn vậy, thường người ta quét lên cái này có mục đích là người ta hy vọng nó ít khô hơn, và cái nó có gì thì nó sẽ chảy về hai bên viền dưới. Nên là người ta thường người ta quét ở đây nhiều. Có bạn kỹ quét hai bên luôn, chẳng sao, chẳng ai cấm. Đồ của mình mà, quyền của mình quyết định, đúng không? Tùy. Đó. Rồi chúng ta sẽ coi cái giác xéo. Các bạn cứ để ý cái giác xéo là đánh vô lá đồng á, là chính xác à. Đấy, cái giác xéo đó nè các bạn. Đó, các bạn thả vô. Thường những cái con khác á, mình bỏ vô mà không đúng hướng nó cũng không cho vô đâu các bạn. Các bạn an tâm đi, nếu mà không đúng hướng là không bao giờ nó cho vô hết á. Rồi mình ráp lại nè các bạn. Đó, các bạn nhớ coi cẩn thận chân trước chân sau nữa. Rồi xong. Được không? Đó. Bữa hổm có nhiều bạn hỏi về con V3 thì sẵn tiện đây mình nói lại con V3 đây, cái thân Strawberry V3 với con đó. Còn con gì nữa? Được rồi, cô đi. Rồi xong. Ví dụ như các bạn nói là phải có sách có chứng đàng hoàng, chứ mình đâu có nói bận kia được, đúng không? Bây giờ mình coi gia đình nhà Ha Cô thử nha. Mình coi gia đình nhà Ha Cô nó đây, chân tem nhà Ha Cô nha. Rồi 72,5 đi, cho 72,5 đi. F rồi, nói chung là có sai số đi, cỡ 72,4 72,5 đi. Ở đây ha, năm 7,3 ha, 5,73. Còn cô à, ở trên là không nhiều các bạn ha, cũng vậy ha. Rồi nó cũng vậy ha. Con này nó cũng chệch nhau ha.
Rồi ta coi coi thử. Mình nói nó mỏng đó, mình nói nó mỏng đúng không? Rồi mình ép hết mức đi. 72 0,72 ha, con Haco nha. Các bạn thấy không? Dày hơn nhiều chứ ha. Nên là mình nói chuyện là bằng con số đó, nó như nhau hết, là khoảng 0,77 đến 0,80. Ép hết mức luôn, mình cho ép hết mức luôn á, cho cấn vô luôn á, là khoảng gần 0,80. Trong con đó, con này nó nhiều khi mình nói cái chân nó nhỏ số tư rồi. Rồi các bạn nói là có thể nó mỏng nhưng mà nó vẫn chất lượng nó chắc, thì cái này phải test bằng, chắc là phải test bằng hệ thống máy rồi, chứ không thể test bằng cảm nhận được, đúng không các bạn? Đó. Rồi mình coi thử cái chân tem con này nó dài không ha. Mở thử con này coi cái chân tem. Con này là mấy chân này? Con này là dạng 4 chân. Rồi. Lò xo cũng là lò xo lớn nha các bạn. Sẵn tháo ra là lúp luôn, cứ tháo ra là lúp luôn. Mười hai 48 vẫn là, nói chung là trong cái dàn 13 là lúc nào cũng có thể bị cấn hết. Dưới 13 là có thể bị cấn, có thể thôi nha các bạn. Sẵn thì lắp luôn. Mỏng hay dày thì mình thôi. Thấy nó sượng quá thì các bạn lúp dày, thấy nó rơ quá thì lúp dày. Đó, các bạn coi giác chéo rồi đưa lò xo vô rồi. Nhiều bạn thích ráp ngược lò xo trên xuống, chứ mình thì mình lại thích ngược vậy nè. Nhiều bạn thích cái lò xo trên xuống, mình lại thích lò xo vậy nè. Đó thì mỗi người một tính, đúng không? Không ai giống ai hết. Mình thì mình thích là đó, cái lò xo cắm dày, rồi sau đó mình sẽ cắm cái housing vô, mình đưa cái chân tem với cái housing vô. Nhưng mà nhiều bạn lại thích ngược lại, thì tùy mỗi người một ý mà. Rồi con này chân tem chỉ có 12 phẩy mấy thôi, còn con này nó lên tới 14 mấy lần, ngắn hơn nhiều. Đánh văn bản ngon, con này đánh văn bản ngon nè. Công 13 Shelly Strawberry V3 đánh văn bản rất là ngon. Đo thử con này coi. Mình thấy mấy con này, cảm thấy mấy con MMK á, nó lỏng lẻo lắm, mình không biết sao nữa, mà mình cảm thấy cái nhựa của nó không bằng mấy con V3 nữa. Nhưng mà được cái lò vàng lò xo nó ngon lắm. Cái nhựa nó như thế nào mình cảm nhận nó như thế nào. Chút
tạm đây đi, sẵn mình lúp luôn. Trước khi lúp thì cái chân con này nè các bạn, nó có một cái điều á là nó không có cái khất để mà chạy chân, có nghĩa là bằng từ trên xuống dưới luôn à. Các bạn nhìn thấy nó bằng trên xuống dưới luôn nè, nhưng mà giá nó rất là cao. Thực ra nếu giá nó bằng tới 2 con V3 là Strawberry Cherry Strawberry V3, giá con MMK Merry Christmas bằng gấp đôi, mà chất lượng thì nói thiệt luôn, nếu mà so với Aco, mình mua Aco cho rồi, đẹp thì chỉ được cái độ đẹp thôi. Rồi thằng này bằng với lại V3 nè, trên là chút xíu với V3, trên chút xíu, dài hơn V3 chút, có thể là dài hơn V3 một chút. Cái chân nó mình cảm nhận thôi, mình thì mình không thích, mình mua rồi mình sưu tầm thôi. Nếu mình thích nó thì chắc là mình không thích nó. Thứ nhất là nó bị mất đèn, nó che led, nó giảm bớt phần nào của led, nó vẫn sáng, giảm bớt phần nào. Thứ hai, cái nhựa đó mình cảm nhận như thế nào mình không biết nữa, cầm vô nó hơi ọt ẹp, mà giá nó thì cao. Thì mua để sưu tầm thì được, chứ nếu mà các bạn mua mà để làm việc thì mình nghĩ là chắc không nên. Thì đó là theo mình cảm nhận cá nhân thôi. Tại vì nó đẹp mà mất con màu là một, hai là nó các bạn thấy mấy kia khó gắn lắm còn nó. Rồi xong mà giật ra khỏi bàn phím cũng dễ vậy, nó lỏng lẻo dữ lắm. Nói chung là mấy con MMK thì với mình nha, mình chơi game như mình thì mình không thích mấy con MMK này, xài được thôi, âm thanh cũng ổn nhưng mà được thôi. Nếu xài thì mình sẽ xài mấy chú này cho nó ngon, giá rẻ, ngon, housing chắc, stem ngon, hành trình chạy ngắn, chơi game ok luôn, nhạy, lít là dính. Còn mấy con này thì để làm kỷ niệm, để nghiên cứu, hoặc là bỏ vào một số cái tab để mình đánh, rồi mình có cái nhận xét cho nó chính xác thì nó lên bàn phím nó sẽ khác với lại ở đây các bạn. Ở đây nó nổ không có đã đó bạn, thấy nổ không đã đó, con này nổ giòn hơn nè. Đó, con này nổ rất là to nè các bạn. Thì mình ưu tiên mình chọn mấy này vì mình chơi game. Các bạn có thể chọn những con này, thì đó là chúng ta ngồi nói chuyện với nhau cho vui, đàm đạo với nhau lúc khuya mà riêng con này mình thấy cũng rất là tốt nè, giá nó rẻ. Cả con này cộng lại với con này bằng có con này, vậy mình chọn hai con này. Con này thì nó khá là nặng, mà nó nặng thì bỏ nó vào mấy cái chỗ mà táp, còn con này nó vừa nè, nó khoảng 45 gram, 45 gram gì, mình nghĩ là nó vừa, hoặc là 50 gram gì đó. Thì tại vì còn cộng trừ 10%, 5% thì mình cũng khó nói lắm, nhưng mà mình cảm thấy nó vừa. Còn con này cảm thấy nhẹ nè, cái này để đánh văn bản rồi thì đỡ mỏi tay lắm, nhưng mà nếu mà mình chơi game mình đập bùm mình chọn con này, nên mình về hai bắt đều giống nhau hết bạn. Các bạn thấy không? Mình nói là mình làm chứ có nghĩa là mình nói chung là làm bên giáo dục mà, nói thì nói thật chứ không có nói xạo làm gì hết đó, là nói tư cách là tư cách người dùng. Rồi tới đây thì mình cũng kết thúc cái video tại đây. Mình xin chào và chúc tất cả các bạn thành công. Các bạn nhớ nói chung là các bạn nhớ chờ mình có một cái video nữa. Các bạn nếu có điều kiện các bạn xem, các bạn tham khảo cũng như các bạn cho mình ý kiến về cái bàn phím mình đang lên. Thì nó đây các bạn, mà lên chưa có xong, nó chung táp giờ ngon lắm, nó không có còn sọc sệt nữa. Tiếng này tiếng Ricky, còn con này là mình đưa vô con rau nâu, các bạn biết rồi đó. Thì các bạn
chờ xem cái video kế tiếp của mình nhé. Mình sẽ làm cái phông đáy cho cái bàn phím đó, cũng như là mình sẽ thay một số cái keycap phù hợp cho bàn phím. Thì dự tính của mình là đưa cái thằng matcha vô, nhưng mà mình không biết nó có phù hợp không. Thì video kế tiếp mình sẽ làm cái điều này. Thôi tới đây, xin chào, chúc tất cả các bạn thành công và ngủ ngon nha. Xin chào.